Nếu bạn từng nghe đến những danh hiệu quân sự oai phong như là đại tướng của Mỹ hay nguyên soái của Liên Xô, những cái tên gắn liền với những chiến công lẫy lừng, bạn có thể tự hỏi, Trung Quốc, một cường quốc quân sự với hàng triệu binh sĩ, từng có nguyên soái, vậy tại sao giờ đây không ai mang danh hiệu đó nữa, cũng không còn ai được gọi là đại tướng? Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc từng vinh danh những anh hùng của mình bằng những ngôi sao rực rỡ, nhưng rồi họ chọn một con đường khác và để lại câu hỏi, điều gì đã xảy ra với những nguyên soái của họ? Trung Quốc không phải lúc nào cũng thiếu các danh hiệu cao quý. Vào những năm đầu của nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, họ đã tạo ra danh hiệu nguyên soái, danh hiệu tương đương nhưng khác biệt với đại tướng ở những nước khác. Nhưng rồi, như một ngọn lửa cháy rực và tắt lịm, danh hiệu này dần biến mất khỏi quân đội, không chỉ vì chính trị mà còn vì cách Trung Quốc nhìn về quyền lực, bình đẳng và lịch sử của chính mình. Từ những chiến trường khốc liệt đến những hội nghị kín đáo, ta sẽ khám phá tại sao nguyên soái từng tồn tại, nó khác đại tướng như thế nào. Hãy quay về năm 1949, khi Mao Trạch Đông đứng trên Thiên An Môn tuyên bố thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Đất nước vừa thoát khỏi hàng thập kỷ chiến tranh, nội chiến, kháng chiến chống Nhật và những cuộc xung đột nhỏ lẻ khắp nơi. Quân Giải phóng Nhân dân đã chiến thắng với những đôi dép rách và ý chí sắt thép. Những cái tên như Chu Đức, Bành Đức Hoài, Lâm Bưu không chỉ là tướng lĩnh, họ là thần tượng trong mắt dân chúng, là những người đã dẫn dắt quân đội qua những ngày đen tối nhất. Sau chiến thắng, Mao Trạch Đông biết rằng họ cần phải tổ chức lại quân đội để phù hợp với một quốc gia mới. Họ nhìn sang Liên Xô, đồng minh lớn lúc bấy giờ, nơi hệ thống quân hàm được xây dựng rõ ràng, từ binh nhì đến đại tá rồi đến tướng, với đỉnh cao là nguyên soái Liên Xô. Trung Quốc đã học theo. Năm 1955, họ ban hành hệ thống quân hàm hiện đại đầu tiên và danh hiệu nguyên soái ra đời, cùng với đại tướng và các cấp thấp hơn. Đây là lần đầu tiên trong lịch sử hiện đại, quân đội Trung Quốc có những danh hiệu chính thức và mang tính biểu tượng như vậy. Nhưng nguyên soái và đại tướng khác nhau như thế nào? Nói đơn giản, đại tướng là cấp cao ngay dưới nguyên soái trong hệ thống năm 1955. Nó giống như tướng 4 sao trong quân đội Mỹ, trong khi nguyên soái là cấp tối cao, tương đương với tướng 5 sao hay nguyên soái ở những nước khác. Nguyên soái không chỉ là quân hàm, nó là danh hiệu danh dự, thường dành cho những người có công lao vượt trội, ảnh hưởng vượt xa ngoài quân đội và được xem như biểu tượng quốc gia. Đại tướng thì thực tế hơn, gắn với vai trò chỉ huy cụ thể, dù vẫn rất cao cấp. Ví dụ, nếu Chu Đức là nguyên soái vì vai trò lịch sử trong cách mạng, thì một đại tướng có thể là người chỉ huy một chiến dịch lớn nhưng không mang tầm vóc biểu tượng như vậy. Trong năm 1955, Trung Quốc đã phong 10 nguyên soái nhưng không phong thêm đại tướng ngay lập tức, cho thấy nguyên soái là đỉnh cao tuyệt đối, còn đại tướng là bước đệm ngay phía dưới. 10 người được chọn làm nguyên soái gọi là thập đại nguyên soái, đó là Chu Đức, Bành Đức Hoài, Lâm Bưu, Lưu Bá Thừa, Hạ Long, Trần Nghị, La Vinh Hoàn, Từ Hướng Tiền, Nhiếp Vinh Chân và Diệp Kiếm Anh. Họ không chỉ là những chỉ huy tài ba, họ là linh hồn của cách mạng. Một người nông dân thời đó có thể chỉ vào Chu Đức và nói, ông ấy dẫn quân qua Trường Chinh, hay nghe tên Bành Đức Hoài và nhớ đến những trận đánh ác liệt ở Triều Tiên. Nguyên soái là lời tuyên bố rằng Trung Quốc không chỉ có quân đội mạnh mà còn có những anh hùng ngang tầm thế giới, vượt xa những đại tướng thông thường. Nhưng danh hiệu này, dù là nguyên soái hay đại tướng, không chỉ mang vinh quang, nó cũng gieo những hạt giống bất ổn mà Mao Trạch Đông sớm nhận ra. Năm 1955, thời điểm ấy, Trung Quốc vẫn là một đất nước đầy vết thương, kinh tế kiệt quệ, dân chúng đói khổ, và chính phủ phải xây dựng lại từ đống tro tàn. Với Mao Trạch Đông, quân đội không chỉ là đội quân chiến đấu, nó là biểu tượng của cách mạng, của tinh thần bình đẳng mà ông theo đuổi. Ông muốn quân đội khác với những đội quân phong kiến hay quốc dân đảng ngày xưa, nơi tướng lĩnh sống trong xa hoa, còn lính tráng thì chịu khổ. Việc phong nguyên soái ban đầu là để tôn vinh, nhưng nó nhanh chóng tạo ra vấn đề. Khi bạn đặt ai đó lên đỉnh cao với ngôi sao vàng rực rỡ, dù là nguyên soái hay đại tướng, bạn đã vô tình tạo ra một khoảng cách. Một người lính trẻ có thể nhìn Lâm Bưu và nghĩ, ông ấy là nguyên soái, còn tôi chỉ là hạt bụi. Điều này mâu thuẫn với lý tưởng của Mao Trạch Đông, người muốn mọi người trong quân đội, từ anh lính gác cho đến những chỉ huy tối cao, đều là đồng chí cùng chiến đấu vì nhân dân. Rồi thì chuyện chính trị cũng đan xen vào. 10 nguyên soái không phải ai cũng trung thành tuyệt đối. Bành Đức Hoài, một trong những người thẳng thắn nhất, năm 1959 dám chỉ trích đại nhảy vọt, chính sách kinh tế thất bại khiến hàng chục triệu người chết đói. Mao Trạch Đông đã giận dữ, Bành Đức Hoài bị cách chức, bị đấu tố trong cách mạng văn hóa và qua đời trong tù vào năm 1974. Lâm Bưu, một nguyên soái khác, từng là người kế thừa của Mao, nhưng đến năm 1971, ông bị nghi ngờ âm mưu đảo chính. Máy bay chở Lâm Bưu và gia đình rơi ở Mông Cổ trong hoàn cảnh bí ẩn, chấm dứt sự nghiệp của ông. Những anh hùng từng được ngợi ca giờ đã trở thành mối đe dọa.
Nguyên soái không còn là biểu tượng đoàn kết, nó trở thành tấm bia cho những rủi ro chính trị. Và Mao Trạch Đông đã bắt đầu nghi ngờ danh hiệu này, rồi cả đại tướng bên dưới nó. Nó không chỉ gây chia rẽ trong quân đội mà còn tạo ra những cá nhân quá nhiều quyền lực. Đến năm 1965, Mao Trạch Đông quyết định đã hành động mạnh tay. Cách mạng văn hóa chuẩn bị bùng nổ và ông muốn xóa bỏ mọi thứ có thể làm lung lay quyền lực của mình, kể cả hệ thống quân hàm. Ông tuyên bố quân đội không cần danh hiệu mà chỉ cần tinh thần cách mạng. Ngày 18 tháng 5 năm 1965, quân đội Trung Quốc chính thức bãi bỏ tất cả các quân hàm từ nguyên soái xuống đại tướng, không còn những ngôi sao sáng chói. Tất cả đều là đồng chí, mặc quân phục giống nhau, cùng hô khẩu hiệu phục vụ nhân dân. Quyết định này không chỉ vì chính trị, nó phản ánh văn hóa quân sự của Trung Quốc lúc bấy giờ. Quân đội được xây dựng trên ý tưởng tập thể, nơi chiến thắng thuộc về quần chúng chứ không phải là cá nhân. Mao Trạch Đông từng nói, sức mạnh của quân đội nằm ở nhân dân, không ở vài vị tướng. Một trận đánh thắng không phải nhờ tài năng của một nguyên soái hay đại tướng, mà nhờ hàng ngàn người lính, hàng trăm sĩ quan và cả dân chúng chở lương thực và may quân phục. Nguyên soái với hào quang cá nhân giờ không còn phù hợp với tư duy này. Trong cách mạng văn hóa, những ai từng mang danh hiệu cao quý như nguyên soái cũng không thoát khỏi sóng gió. Dù 10 nguyên soái không bị tước danh hiệu chính thức vì họ đã được phong trước đó, nhưng nhiều người trong số họ như Hạ Long hay là Nhiếp Vinh Trân đã bị Hồng Vệ binh công kích và đấu tố. Nguyên soái đã trở thành ký ức, không còn là thực tại. Mao Trạch Đông qua đời vào năm 1976 và Đặng Tiểu Bình lên nắm quyền, mở ra thời kỳ cải cách. Đặng Tiểu Bình muốn hiện đại hóa quân đội, biến nó từ một đội quân du kích thành một lực lượng chuyên nghiệp đủ sức cạnh tranh với Mỹ và Liên Xô. Thế nên năm 1988, hệ thống quân hàm được khôi phục nhưng có một thay đổi lớn. Nguyên soái đã không trở lại. Thay vào đó, cấp cao nhất là thượng tướng cùng với trung tướng và thiếu tướng. Đại tướng trong hệ thống cũ cũng không được dùng lại như một danh hiệu riêng biệt. Tại sao ư? Trước hết, nguyên soái đã trở thành huyền thoại gắn với 10 vị anh hùng năm 1955. Đưa danh hiệu này trở lại có thể làm giảm giá trị của họ. Một tướng lĩnh thời bấy giờ có thể nghĩ, tôi giỏi nhưng làm sao sánh được với Chu Đức hay là Bạch Đức Hoài. Phong thêm nguyên soái mới sẽ gây tranh cãi, thậm chí làm mất đi sự thiêng liêng của quá khứ cách mạng. Thứ hai, quân đội Trung Quốc đã thay đổi mục tiêu. Trong thời chiến, nguyên soái là biểu tượng của chiến thắng, còn đại tướng là người thực thi chiến lược. Nhưng trong thời bình, Trung Quốc cần một quân đội hiện đại, linh hoạt, không bị ràng buộc bởi những danh hiệu mang tính nghi lễ. Thượng tướng cũng đủ để chỉ huy các quân khu lớn, mà không cần một danh hiệu cao hơn như nguyên soái gây áp lực hay kỳ vọng không cần thiết. Cuối cùng thì yếu tố chính trị cũng đóng vai trò lớn. Đảng kiểm soát chặt chẽ quân đội và quân đội là công cụ bảo vệ đảng, không phải là một cá nhân nào đó. Một nguyên soái hay thậm chí đại tướng có thể trở thành một thế lực riêng như Lâm Bưu từng là mối đe dọa. Một lãnh đạo ở Bắc Kinh có thể nhìn danh sách tướng lĩnh và nghĩ rằng thượng tướng là đủ để ra lệnh, không đủ để thách thức chúng ta. Hơn nữa, ký ức về thời kỳ quân phiệt đầu thế kỷ 20 khi các tướng lĩnh, quyền lực đã chia nhau đất nước vẫn khiến cho Trung Quốc phải dè chừng. Nguyên soái gợi hình ảnh một lãnh chúa quân sự, điều mà Trung Quốc hiện đại muốn tránh xa. Thế nên, khi bạn thấy quân đội Trung Quốc diễu binh trên Thiên An Môn với xe tăng gầm rú và tên lửa vút cao, bạn không thấy nguyên soái, không thấy đại tướng nào đứng đầu, nhưng bạn thấy một quân đội hùng mạnh, vận hành bởi hàng triệu người dưới sự dẫn dắt của những thượng tướng. Họ không cần những danh hiệu hoa mỹ để chứng minh sức mạnh. Sức mạnh ấy nằm trong sự đoàn kết, trong lịch sử và trong ý chí của một dân tộc đã vượt qua lửa đạn. Hãy nghĩ về điều này. Nguyên soái từng là ngọn lửa rực cháy trong thời chiến, cao hơn đại tướng về danh dự và tầm vóc. Nhưng trong thời bình, Trung Quốc chọn dập tắt cả hai để giữ cho cỗ máy quân đội của họ vận hành trơn tru. Một người lính hôm nay có thể không mơ làm nguyên soái, nhưng anh ta biết mình vẫn là một phần của một tập thể lớn hơn bất kỳ một danh hiệu nào. Điều này giải thích tại sao bây giờ Trung Quốc không có nguyên soái, cũng không còn đại tướng. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.